Xin chào các bạn. Nếu hôm nay có ai nói với bạn rằng Forex rất dễ, thì có lẽ điều duy nhất dễ ở đây đó là dễ mất tiền. Nhiều người bước vào thị trường với quyết tâm tôi sẽ kiếm thật nhiều tiền. Nhưng thị trường chỉ mỉm cười và hỏi lại, thế cậu định tồn tại được bao lâu? Bởi vì bạn không thể trở thành một trader giỏi nếu tài khoản đã cháy sau 2 tuần. Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá công thức tồn tại lâu dài trên thị trường Forex. Một công thức sẽ không giúp bạn giàu sau một đêm, nhưng có thể giúp bạn tránh rất nhiều đêm mất ngủ. Video hôm nay sẽ không đi vào một chiến lược giao dịch nào đó, mà xây dựng một công thức tồn tại gồm những yếu tố nền tảng mà trader nào cũng đều phải có. Đó là kiến thức, quản lý vốn, quản lý rủi ro, kỷ luật, tâm lý, nhật ký giao dịch. Và đặc biệt ở đây, video này sẽ không chỉ nói lý thuyết suông, nó còn có những lưu ý thực chiến để các bạn có thể hiểu ngay và áp dụng được trong quá trình giao dịch của mình. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Công thức tồn tại nó gồm nhiều thành phần. Thành phần thứ nhất cũng là quan trọng nhất mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là kiến thức. Có một nghịch lý rất thú vị. Nhiều người dành 3 tháng để học lái xe ô tô, 4 năm để học đại học, nhưng lại nghĩ rằng chỉ cần xem một vài video TikTok hay là xem một vài video YouTube là đủ để có thể giao dịch Forex rồi. Nghe thì hơi hài, nhưng thực tế lại diễn ra mỗi ngày. Forex không thưởng cho người học nhanh, Forex thưởng cho người hiểu đúng. Bạn cần phải hiểu Forex là gì, pip là gì, lot là gì, split là gì, đòn bẩy hoạt động ra sao. Những cái kiến thức cơ bản này nó không giúp bạn thắng ngay, nhưng nếu thiếu kiến thức thì thị trường sẽ dạy bạn bằng tiền mặt. Học kiến thức không đơn thuần là việc học thuộc lòng các cái chỉ báo kỹ thuật hay là mô hình nến. Đó là quá trình thấu hiểu dòng chảy của thị trường. Bạn cần xây dựng một cái hệ thống giao dịch có lợi thế thống kê rõ ràng và hiểu rõ khi nào hệ thống đó hoạt động hiệu quả nhất. Thành phần thứ hai của công thức tồn tại đó là quản lý vốn. Đây là một câu chuyện quen thuộc mà có lẽ rất nhiều bạn đã gặp rồi. Ngày đầu tiên giao dịch, bạn tự nói với mình rằng tôi chỉ vào nhẹ một lệnh thôi. Ngày thứ hai, bạn suy nghĩ lệnh này chắc chắn thắng. Ngày thứ ba, bạn all in luôn, vào lệnh với một cái khối lượng rất là lớn. Và ngày thứ tư, tài khoản chỉ còn trong ký ức. Nghe có vẻ bất bình thường, nhưng đây là điều rất nhiều trader đã trải qua. Quản lý vốn không phải để kiếm tiền nhiều hơn, mà để ngày mai bạn vẫn còn tài khoản để mở MetaTrader 4, MetaTrader 5 lên. Có thể nói, vốn là vũ khí và là mạch máu sinh tồn của trader. Mất vốn đồng nghĩa với việc bạn bị tước bỏ quyền giao dịch và làm lại từ đầu. Quản lý vốn ở đấy, đó là bạn cần phải tính toán cái khối lượng giao dịch cụ thể cho từng lệnh, vị trí dừng lỗ, cách thức chốt lời. Tuyệt đối bạn không vào lệnh theo cảm tính. Thành phần thứ ba của công thức đó là quản lý rủi ro. Có người hỏi, làm sao để không bao giờ thua? Xin lỗi, nếu có câu trả lời đó, có lẽ người đó đang sở hữu cỗ máy dự đoán tương lai. Trader chuyên nghiệp không cố tránh mọi khoản lỗ, họ chỉ cố làm cho mỗi khoản lỗ trở nên nhỏ. Bởi vì một cái khoản lỗ nhỏ chỉ là học phí, một khoản lỗ lớn có thể là học phí cuối cùng. Trading nó là một cuộc chơi xác suất. Một hệ thống giao dịch tốt kết hợp với quản lý vốn chặt chẽ sẽ giúp bạn có lợi thế toán học dương dài hạn, bất chấp việc có những lệnh thua riêng lẻ. Thành phần thứ tư của công thức tồn tại đó là kỷ luật. Bạn đã bao giờ nói với chính mình, lệnh này là ngoại lệ? Chỉ một câu nói đó thôi đã mở đầu cho rất nhiều bi kịch. Trader mới thường phá vỡ kế hoạch vì tham, sợ hoặc là quá tự tin. Bạn có biết tại sao cái sự ngoại lệ này lại là mở đầu cho nhiều bi kịch không ạ? Khi bạn thực hiện cái ngoại lệnh đó, chẳng may cái lệnh đó nó bị sai, bạn bị thua. Khi đó bạn không cắt lệnh, bạn chờ lệnh hồi lại, nhưng mà lệnh nó lại thua thêm. Và khi lệnh thua thêm như thế, bạn lại vào thêm lệnh với khối lượng lớn hơn để hy vọng có thể nhanh về hòa vốn. Và khi về hòa vốn rồi thì các bạn sẽ chốt cả hai lệnh. Tuy nhiên, khi các bạn vào thêm lệnh như thế thì lệnh nó lại âm tiếp. Và cứ như vậy, tài khoản của các bạn sụt giảm rất là nhanh. Nó có thể dẫn đến cháy tài khoản luôn nếu như các bạn không chấp nhận thua lỗ. Có thể nói đó là mở đầu cho một chuỗi domino, các cái hành động sai liên hoàn. Kỷ luật có nghĩa là ngay cả khi bạn nghĩ mình đúng, bạn vẫn làm đúng theo kế hoạch. Bạn cần phải tuân thủ tuyệt đối kế hoạch giao dịch mà các bạn đã đặt ra. Kiên nhẫn chờ đợi những cái tín hiệu tốt để giao dịch. Và chẳng may có những cái lệnh thua lỗ thì các bạn không giao dịch trả thù thị trường. Thành phần thứ 5 của công thức tồn tại đó chính là tâm lý. Tâm lý giao dịch ổn định quyết định đến 60% sự thành bại của một trader chuyên nghiệp. Hai thái cực cảm xúc tàn phá tài khoản khủng khiếp nhất đó là lòng tham lam và sự sợ hãi. Khi bạn giao dịch bằng cảm xúc, mọi quy tắc toán học hay phân tích kỹ thuật đều trở nên vô nghĩa. Forex là nơi rất kỳ lạ. Một cây nến nhỏ có thể khiến nhịp tim tăng nhanh hơn cả chạy bộ. Một lệnh âm vài chục đô có thể khiến nhiều người thức trắng đêm. Không phải vì số tiền mà là vì cảm xúc. Trader giỏi không phải là người không có cảm xúc, họ chỉ không để cảm xúc quyết định thay mình.
Thành phần thứ 6 của công thức có thể tồn tại lâu dài với thị trường đó là ghi nhật ký giao dịch. Nhật ký giao dịch không chỉ ghi lại các con số khô khan, nó là nơi bạn phản ánh trung thực nhất trạng thái tâm lý, lý do vào lệnh và cảm xúc khi đối mặt với thua lỗ. Xem nhật ký định kỳ là chìa khóa để nhận ra và loại bỏ các thói quen xấu có tính lặp lại. Ghi nhật ký giao dịch thì nó có rất là nhiều những cái tác dụng. Đầu tiên đó là nó sẽ giúp khách quan hóa dữ liệu, loại bỏ sự tự lừa dối bản thân bằng cách đối diện trực tiếp với những thống kê thực tế và tỷ lệ thắng, thua. Thứ hai đó là nó giúp nhận diện lỗi hệ thống, phát hiện các cái lỗi kỹ thuật lặp đi lặp lại hoặc các cái thời điểm giao dịch kém hiệu quả trong tuần. Và cái thứ ba đó là nó sẽ giúp chúng ta đo lường tâm lý, theo dõi cái mức độ ảnh hưởng của cảm xúc FOMO hay là trả thù thị trường lên kết quả tài khoản. Bạn hãy tưởng tượng một cầu thủ bóng đá không bao giờ xem lại video trận đấu, một đầu bếp không bao giờ nếm món ăn mình nấu, một bác sĩ không bao giờ xem lại hồ sơ bệnh án. Nghe thật khó tin đúng không ạ? Vậy tại sao rất nhiều trader lại không bao giờ xem lại các kết quả giao dịch của mình? Trading Journal hay là nhật ký giao dịch chính là chiếc gương, nó không đẹp nhưng rất trung thực. Bạn cần phải học được những cái bài học từ các cái khoản lỗ mà các bạn đã gặp phải. Trong trading ấy, không có thất bại nào là lãng phí nếu bạn rút ra được bài học từ nó. Hãy coi mỗi khoản thua lỗ được kiểm soát là tiền học phí xứng đáng để gửi lại cho thị trường. Khi lệnh của bạn chạm dừng lỗ thì bạn hãy dành thời gian chụp lại màn hình, phân tích xem bạn có tuân thủ đúng quy trình hay là đã vi phạm kỷ luật ở bước nào đó. Xem cách thức mà các bạn lấy tín hiệu giao dịch đã đúng hay là chưa, có gì cần phải điều chỉnh hay là không, vân vân. Thành phần thứ 7 của công thức đó là học hỏi liên tục. Thị trường luôn thay đổi, chiến lược cũng cần được điều chỉnh. Nhưng điều quan trọng nhất cần nâng cấp đó chính là chính bản thân trader. Bạn hãy học một chút mỗi ngày, cải thiện một chút mỗi tuần, tiến bộ một chút mỗi tháng. Đừng cố trở thành trader giỏi nhất, hãy trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Nếu phải gói gọn toàn bộ video thành một công thức ấy, thì tôi sẽ chọn hình ảnh 3 chân kiềng. Chân thứ nhất đó là kiến thức, nó sẽ giúp bạn biết nên làm gì. Chân thứ hai đó là quản lý vốn, nó sẽ giúp bạn còn vốn để tiếp tục. Và chân thứ ba đó là tâm lý và kỷ luật, nó sẽ giúp bạn thực hiện đúng điều mà mình đã học. Thiếu một chân, kiềng sẽ đổ. Với trader cũng vậy, bạn có thể có được chiến lược rất tốt, nhưng nếu quản lý vốn kém hoặc là để cảm xúc chi phối, thì kết quả cuối cùng vẫn rất khó bền vững. Có một điều rất thú vị, những trader mới luôn hỏi làm sao để kiếm nhiều tiền, trong khi trader lâu năm lại hỏi làm sao để không mất quá nhiều. Nghe có vẻ khác nhau, nhưng thực ra đó chính là sự khác biệt giữa người mới và người chuyên nghiệp. Trong Forex, nếu bạn bảo vệ được vốn, bạn sẽ còn cơ hội. Nếu vốn không còn, mọi chiến lược đều trở nên vô nghĩa. Và chính vì vậy, nhiệm vụ đầu tiên của một nhà giao dịch chính là bảo toàn vốn. Khi đó bạn sẽ không bị loại khỏi cuộc chơi. Khi mà bạn không bị loại khỏi cuộc chơi thì cơ hội kiếm tiền sẽ tự khắc xuất hiện. Có một câu hỏi rất đáng suy nghĩ. Tại sao hai người cùng mở tài khoản Forex, cùng giao dịch một cặp tiền, thậm chí cùng sử dụng một chiến lược, nhưng một người dần tiến bộ trong khi người còn lại liên tục cháy tài khoản? Câu trả lời thường không nằm ở biểu đồ mà nằm ở cách họ nhìn nhận thị trường. Một người xem Forex là nghề, người còn lại xem Forex là một canh bạc. Nếu bạn bước vào thị trường với suy nghĩ hôm nay mình phải thắng, bạn sẽ rất dễ đưa ra những quyết định cảm tính. Nhưng nếu bạn bước vào thị trường với suy nghĩ hôm nay mình phải giao dịch đúng kế hoạch, bạn đã khác rất nhiều trader mới rồi. Trader chuyên nghiệp không giao dịch để tìm cảm giác hồi hộp. Họ giao dịch như là một người đang điều hành công việc. Có kế hoạch, có nguyên tắc, có thống kê và có trách nhiệm với từng quyết định. Một sai lầm khác của các trader hay gặp phải đó là họ nghĩ rằng ngày nào cũng cần phải có giao dịch, ngày nào cũng phải có lợi nhuận. Nhưng thị trường không hoạt động như vậy. Có những ngày không có cơ hội phù hợp, nếu vẫn cố giao dịch, khả năng cao bạn đang giao dịch vì buồn chán chứ không phải là vì có tín hiệu. Hãy thử tưởng tượng, một ngư dân không phải ngày nào cũng ra khơi. Có những ngày thời tiết xấu, họ chấp nhận ở nhà bởi họ hiểu đi biển trong điều kiện không thuận lợi, rủi ro còn lớn hơn lợi ích. Với trader cũng vậy, đứng ngoài thị trường đôi khi lại là một quyết định thông minh hơn so với việc cố gắng vào lệnh. Khi mới bắt đầu thì ai cũng mong tài khoản tăng thật nhanh, nhưng chính mong muốn đó lại khiến nhiều trader thất bại. Hãy thử nhìn sang những ngành nghề khác. Một bác sĩ không trở thành chuyên gia sau một tháng. Một kỹ sư không thể tích lũy kinh nghiệm chỉ sau vài tuần. Một vận động viên cũng cần nhiều năm để luyện tập. Vậy tại sao nhiều người lại kỳ vọng Forex sẽ khác ạ? Thị trường không trả tiền cho sự nóng vội. Thị trường trả tiền cho kinh nghiệm, và kinh nghiệm chỉ đến khi bạn dành đủ thời gian để học hỏi và rèn luyện. Không ai thích thua lỗ, nhưng nếu đã phải trả học phí cho thị trường thì hãy học được điều gì đó. Sau mỗi giao dịch đừng chỉ hỏi mình mất bao nhiêu tiền, mà hãy hỏi thêm đó là tại sao mình lại thất bại? Lần sau mình có thể làm tốt hơn ở điểm nào? Có thể bạn đã vào lệnh quá sớm, có thể bạn không chờ đủ tín hiệu, hoặc là bạn đã để cảm xúc chi phối. Nếu mỗi khoản lỗ đều giúp bạn rút ra được bài học thì nó không còn là một khoản lỗ vô ích. Ngược lại, nếu cứ lặp đi lặp lại cùng một sai lầm, thì dù tài khoản lớn đến đâu, sớm hay muộn bạn cũng sẽ phải trả giá. Thị trường không cần bạn phải đúng, chỉ cần bạn biết quản lý khi sai.
Đây có lẽ là tư duy quan trọng nhất, không chỉ trong Forex mà trong đầu tư nói chung. Rất nhiều trader cố gắng tìm một phương pháp để mình luôn đúng, nhưng điều đó gần như không tồn tại. Ngay cả những trader chuyên nghiệp cũng có những lệnh giao dịch thua. Điểm khác biệt đó là họ không để một giao dịch thua phá hỏng cả tài khoản. Họ chấp nhận mình có thể sai và chuẩn bị sẵn kế hoạch nếu điều đó xảy ra. Đó chính là ý nghĩa thực sự của quản lý rủi ro. Không phải để tránh thua, mà để khi thua, bạn vẫn còn cơ hội tiếp tục. Vậy, công thức để tồn tại lâu dài trên thị trường Forex là gì ạ? Đó không phải là một chỉ báo bí mật, không phải là một robot giao dịch, cũng không phải một chiến lược có tỷ lệ thắng tuyệt đối. Đó là sự kết hợp của rất nhiều yếu tố nền tảng. Kiến thức giúp bạn hiểu thị trường, quản lý vốn giúp bạn bảo vệ tài khoản, quản lý rủi ro giúp giới hạn những khoản thua, kỷ luật giúp bạn làm đúng kế hoạch, tâm lý giúp bạn giữ bình tĩnh trước mọi biến động, nhật ký giao dịch giúp bạn liên tục cải thiện và tinh thần học hỏi giúp bạn không ngừng tiến bộ. Quan trọng hơn cả, hãy ghi nhớ mô hình 3 chân kiềng: kiến thức, quản lý vốn, tâm lý và kỷ luật. Nếu thiếu một trong ba yếu tố này, hành trình giao dịch của bạn sẽ rất khó bền vững. Bởi trong Forex, thành công không đến từ một giao dịch mà đến từ hàng trăm giao dịch được thực hiện với cùng một tư duy đúng đắn. Nếu chỉ nhớ một điều sau video này thì hãy nhớ câu này: mục tiêu đầu tiên của một trader không phải là kiếm tiền mà là tồn tại đủ lâu để học cách kiếm tiền. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng rất nhiều người chỉ thực sự hiểu ý nghĩa của câu nói này sau khi đã trải qua vài lần cháy tài khoản. Hy vọng rằng bạn sẽ không cần phải trả mức học phí quá đắt để nhận ra điều đó. Hãy đi chậm, học chắc, giữ kỷ luật và để thời gian trở thành đồng minh của mình. Và trên đây cũng là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn có góc nhìn thực tế hơn về công thức tồn tại lâu dài trên thị trường Forex, hãy nhấn like để ủng hộ kênh Tự học Forex. Đừng quên subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hữu ích về Forex cho người mới. Và nếu như bạn nào chưa có tài khoản giao dịch ở trên sàn Forex thì hãy đăng ký tài khoản theo đường link mà tôi có để trong bình luận ghim hoặc là trong phần mô tả của video này. Trên kênh thì cũng đã có video hướng dẫn mở tài khoản rất là chi tiết rồi, các bạn có thể tham khảo và thực hành theo đó. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.